Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So we have a new exam question now. Two new exam question actually. And these are for morning of July the 13th, 2023. So it's just yesterday, but yesterday I was so tired and I have work to do, so that's why today I do it now, okay? Cái đề thi này là đề thi sáng hôm 13 tháng 7 năm 2023 và mình hôm nay 24 mình mới làm được. Okay, so we have test 1 and test 2 here. The line graph shows information about the number of museum visitors in the UK in summer and winter of 2005. Okay, vậy là cái test 1 này nó nói là cái biểu đồ đường này nó show được thông tin về cái số lượng mà những người khách viếng thăm cái bảo tàng ở nước UK, ở cái Liên hiệp Anh này, ở mùa hè và mùa đông của năm 2005 thôi. So you knew that this one is in the past. Okay, so most of this essay, task 1, you have to write it in past, simple past, okay? Nhìn thấy cái năm 2005 là biết là trong quá khứ rồi, cho nên là phần đông cái bài task 1 này mình phải viết ở thì quá khứ đơn nha các bạn. So this is visitor number and this is time in the day, o'clock. Đây là cái thời gian trong ngày nè. Từ mấy giờ đến mấy giờ. So this is visitors, số lượng khách nè. And this one is for summer and this one is for winter. Đó, một cái mùa hè, cái mùa đông á. So what can you see here? Đó, các bạn nhìn thấy cái gì trong cái hình này đầu tiên đã. Giờ là mình mở ra coi nè. Đó. Tôi thấy được từ cái chỗ mà 0 giờ là không có ai hết, nhưng mà đương nhiên lên tới 10 giờ sáng là bắt đầu nó vụt lên rất là nhanh. So basically it's climb the figure climb steeply from 0 here, no one comes to the museum at midnight of course, and then up to 10 o'clock you see it's like going up a lot. Mình có thể nói là cái đỉnh điểm của nó luôn luôn là cái lúc 12 giờ nè. So the top, so basically the maximum number of visitors always happens or occurs at 12 o'clock or at noon. Lúc nào 12 giờ trưa nó cũng là đỉnh điểm nhất và nhiều nhất. And then it keep dropping slowly, và nó sẽ theo cái xu hướng là nó rơi chậm xuống. Nhưng mà có một cái chỗ này là cái mùa hè đến 18 giờ nó mới còn không, nó mới còn bằng không. Nhưng mà cái mùa đông á, là đến 3 giờ chiều là nó bằng không luôn rồi. So basically the difference here, even though it drops slowly from 12 o'clock onward, but in winter at 3 o'clock there's still people, okay? 3 giờ vào cái mùa hè nó vẫn có người nha. But then for summer it only reaches 0 at 18 o'clock or 6 o'clock in the evening. While for winter at 3 o'clock already like reaching 0. Okay, so there is not much to talk about in this line graph. So it means that you have to really compare tiny little details now. Tại vì cái hình này nó không có nhiều thứ để mà nói, cho nên là để cho đủ chữ thì mình bắt buộc là mình phải phân tích, mình phải vạch lá tìm sâu, mình phải chi tiết hơn chút xíu thôi, mình nhìn những chi tiết thôi để so sánh. Okay, so basically let's start first with the opening. Mở bài cái đó. Line graph. Mình có thể ghi mở bài như thế nào. So basically the line graph show information. You can say the line graph provide, cung cấp thông tin về cái gì? The number of museum visitors. Mình paraphrase mấy chữ đó chút xíu. Không cần thiết phải biến đổi tất cả những chữ này nha, chỉ cần một vài cái thôi. There's no need to paraphrase every word in the essay title, okay? A few one is okay. Data about the number of visitors to a UK museum. So basically to a museum in the UK. You can write like in full, có thể viết đầy đủ ra là the United Kingdom nha, phải có the nha. To a museum in the United Kingdom.
Okay. In summer and winter. Hai cái chữ này dường như không paraphrase được, rất khó paraphrase hai chữ này. In summer and winter of 2005. Okay. Chỉ cần là mình biến đổi cái dạng của nó hoặc là mình thay đổi một vài từ thôi. You only need to change a few words, change its setting, I mean its form. Like for example, the number of visitors to museum, the number of museum visitors, you know. Biến đổi cái dạng thành chút xíu cũng được nữa. And then what? Because when you look at this one, you can see immediately the trends, right? So you can write outline right now after the opening. Tại vì bây giờ nhìn một cái là mình thấy được liền cái trend, cho nên mình sẽ viết cái phần overall nhìn chung á ngay đằng sau cái mở bài nha. In general. Nhìn chung thì sao? In general. Có vẻ như rằng it seems that. Đương nhiên nhìn một cái là thấy được liền là summer có nhiều khách viếng thăm hơn nhiều so với winter đó. Of course, it's very clear that there are more visitors in the summer compared to the winter time, isn't it? And there's also one huge difference is that I told you before. In winter, at 3 o'clock onward, the museum is already empty, 0 visitors. While for summer, at 18 o'clock, 18 hours. Ok, nó có hai cái sự khác biệt chính, đó là mình đã nói là cái chỗ này đến 6 giờ nó mới không còn người nào. Còn cái chỗ này ở winter là 3 giờ chiều là hết rồi. Và còn một cái nữa là đương nhiên là cái chỗ này, cái lượng khách viếng thăm chung ở cái mùa summer nó phải lớn hơn ở mùa winter rồi. It seems that, nhưng mà nó lớn hơn nhiều không? Nó lớn hơn rất nhiều đấy. Actually the differences is a lot, you know. It seems that there was, có vẻ dường như rằng, thì nó dường như đối với chúng ta bây giờ nha. Nhưng mà cái thông tin này nó nằm trong quá khứ. Những cái sự kiện trong quá khứ. So basically it seems to us right now, so that's why I use present simple. But the data it's in the past, so that's why here simple past. Đó là lý do tại sao chỗ này là một cái là hiện tại đơn, cái là quá khứ đơn á. It seemed that there was a significant difference, có một cái sự khác biệt lớn in the visitor count, trong những cái sự mà đếm du khách đó, trong cái lượng du khách đếm được á. In the visitor count between the two seasons, giữa hai cái mùa này. Mà trong đó làm sao mình có thể thêm thông tin rõ ràng là khác biệt như nào. You can include more information to show which one is more than which. With summer being, với cái mùa hè là sao? With summer being, cái lượng này thực sự mình đếm ra nha, cái lượng này thực sự là nó lớn hơn nhiều so với lại cái vùng này nha. Nếu các bạn đếm theo cái kiểu diện tích á, thì cái vùng này nó có vẻ nó lớn gấp 3 lần, ít nhất là gấp 3 lần á, đến gấp 4 lần luôn á. So if you count the number of visitors by counting the area between this one and this one like it's like 3 to 4 times bigger than this one actually. With summer being roughly 4 times more. Với cái mùa hè là nó xấp xỉ gấp 4 lần hơn. Là biết là hơn cái gì rồi đó. We know this one, if you write this one, it means that with summer being roughly 4 times more than in the winter, right? 4 times more. Ngoài ra còn gì nữa không? I mean, you can write the fact that I wrote here about the time when it's zero, when it's empty. But if you think that it's not something that is too much, that's suitable for the overall, you can leave it. Cái khúc mà mình nói về cái vụ mà mấy giờ nó trống á,
thì mình nghĩ có lẽ là nhiều bạn sẽ không đồng tình, sẽ coi là nó nên để ở cái phần chi tiết hơn, I think. Okay, so both season, cả hai cái mùa này. In both seasons, trong cả hai mùa này thì sao? In both seasons, in both season, there were no visitors. Không, lúc đó làm gì có khách viếng thăm nào đâu. There was no visitors at 0 hour. Lúc mà 0 giờ, at 0 hour. At 0 hour. However, tuy nhiên sao? However, the figures skyrocketed. Nó bay như tên lửa lên trời luôn. Skyrocketed, cái con số nó bay như tên lửa trên trời luôn. The figures skyrocketed to cái chỗ này là bao nhiêu? This one is about 1,500. The figure to 1,500. And cái số này là lên 600 này, lúc 22 giờ nè. And 600. Let's just say at 12 o'clock. At 12 o'clock. Lúc 12 giờ thì sao? Lúc mà 12 giờ thì sao? Con số nó skyrocketed to this one and this one. In summer and winter respectively. Mình đưa ra hai con số và mình đưa ra hai cái hạng mục như là summer và winter, mình bắt buộc là phải nêu lên cái chữ phẩy một cái rồi tương xứng nha. Tại vì mình không thể nào mà kêu coi như người ta sẽ hiểu được là hai con số này nó tương xứng với cái gì nha. Bắt buộc luôn á. Respectively. You need this one, okay? And winter respectively. It is worth noting that, rất đáng chú ý ghi một điều rằng, it is worth noting that for the previous, for the previous, cái mình nêu lên trước đó nó chính là cái summer. So for the previous is the summer, for the latter is the winter. Cái trước đó là cái summer, cái latter là cái winter nha, tại vì nêu cái nào trước nào sau thôi. But for the previous, there was no fluctuation. Nó lúc đó nó làm gì có cái sự mà biến động đâu. There was không có lên xuống, mà nó chỉ có đi lên thẳng thôi. Còn cái này nó có biến động nè, lên xuống nè. There was a fluctuation here, but there was no fluctuation there. There was no fluctuation as in the case of the latter. Đã không có sự biến động như trong cái trường hợp của cái sau, tức là cái winter. Rồi sau đó là cái gì? Mình có thể nói là từ cái chỗ này nó có thể có đà giảm xuống, từ từ là đi xuống thôi. Afterwards, sau đó thì sao? Afterwards, the figures dropped slowly, hoặc là drop gradually, hoặc là có thể là cái này mình coi là nó giảm, mà nó giảm sao? Nó giảm là hơn so với lúc nó tăng lên. It's actually, this figure actually drops slower than when it goes up, you know. Drop slowly. Reaching zero by reaching zero at 18 hours, at 18 o'clock.
Because here they say it's o'clock, right? So you can totally say 18 o'clock. Cái chỗ này nó ghi là time o'clock, thì mình hoàn toàn nó ghi là 18 o'clock, hoặc là mình có thể ghi khác được. You can say at 6 in the evening. Let's make it clear. Let's be safe that way, okay? Mình biến thành là 6 giờ tối đi cho nó an toàn. At 6 in the evening. For the summer. And at 3 o'clock, at 3 in the afternoon for the winter. Những con số nó rơi xuống chậm, đạt cái số 0 lúc 6 giờ vào buổi chiều tối cho cái summer, và 3 giờ ở buổi sau buổi trưa cho cái winter. Và mình có thể thêm một điều nữa là đây cũng là một cái sự khác biệt không nhỏ giữa hai mùa. This was also a difference between the two seasons. Okay, let's see this one. Cái này tổng cộng 127 chữ vẫn thiếu nè. You see, it is 127. You still need to mention something. And how do you mention that something? Well, you can see that this one is going down, but this one is going down as well, nearly at the same rate, right? Cái đường này nó đi xuống, nó song song đường này nè, nó gần như ở một cái tốc độ giống nhau, còn chỗ này nó rơi xuống nhanh hơn nè, you see. This one drop a bit faster, you see. So maybe you can write another paragraph. Có thể viết thêm một cái đoạn nữa. In particular, điển hình thì sao? In particular, có một cái sự khác biệt. Mình có thể tách này ra thành hai đoạn đi, xong này gộp nó lại. Let's just combine this one together because this one talk about like after 12. This one's before 12. Một cái trước 12 giờ, một cái sau 12 giờ đi. Có một sự khác biệt giữa hai cái mùa này. In particular, the rate of decline, cái tốc độ giảm đi. Ở hai cái mùa này nó gần như nhau. Ở cái lúc mà 12 giờ lúc đầu nè, the rate of decline was almost similar between the two line, the two data. The two figures, sorry. Tại vì cái data không đếm được. Data is uncountable. The rate of decline was almost similar between the two figures. Cái chỗ này nó gần giống nhau. Between of two figure. After 12. However, tuy nhiên sao? Nevertheless, at 4 o'clock you can see a sharp decrease, right? Sau 4 giờ cái này nó giảm nhanh nè. Nevertheless, a sharp decrease occurred after 4 o'clock. After 4 o'clock in the afternoon for the winter month. Đương nhiên là mùa đông thì là những tháng mùa đông rồi. Of course it's winter, it's winter month.
Cái sự khác biệt này có thể là mình nên nêu ra ở cái chỗ cuối này chẳng hạn. Maybe I think maybe write this one at the end. There was also a small difference as tuy nhiên cũng có một cái sự khác biệt nhỏ đi, bởi vì một cái sự giảm mạnh diễn ra lúc 4 giờ ở những cái tháng mùa đông. Okay, I think that's good enough, I think. 156 đúng luôn nè. It's 156. It's good enough. Alright, and then if I move this one, I'll just here. This is a task 2. Okay. Let me just make it this way. I want to change the color of the text somehow. Excuse me. So white and then unbold. Okay, task 2 here. Chúng ta có cái task 2 hôm qua nè. Many countries consume more imported food rather than local food. What are the reasons and what are the solutions to encourage people to consume more local food? Cái đề task 2 hôm qua nó ghi là nhiều đất nước họ tiêu thụ nhiều cái thức ăn lương thực mà nhập khẩu hơn so với lại những thức ăn ở địa phương. Thì nó hỏi là cái lý do cho điều này là gì? Và nó hỏi là có những giải pháp nào để khuyến khích con người ta tiêu thụ nhiều cái lương thực ở địa phương hơn không? Wow, cái câu này mà không có kiến thức về cái chuyện mà thức ăn nhập khẩu và thức ăn địa phương, không có kiến thức là coi như thua chắc luôn đó nha. Mấy cái câu mà hỏi về reason với solution thực sự bắt buộc phải có kiến thức, phải đọc nhiều mới làm được nha. For this kind of question that asks you for the reasons and the solution, you must have at least some basic knowledge about imported food and local food and things like that, you know, in order to do this essay, okay? Thì mình có thể biện luận như thế nào? Thì mình có thể coi là tại sao con người ta lại tiêu thụ nhiều cái thức ăn mà import nhập khẩu hơn. Thì có thể suy ra được là tại sao. Bây giờ imported food thì đương nhiên nó phải chịu thuế nhập khẩu đó. Và đương nhiên là vì thế mà cái giá của imported food luôn luôn cao hơn nhiều so với local food. Nhưng mà tại sao con người ta lại tiêu thụ nhiều hơn? Có thể do nhiều lý do. Thứ nhất, đó là ví dụ đất nước người ta hoàn toàn không có cái đồ ăn đó luôn. Do những lý do ví dụ như là cái đất nước đó nó không có biển chẳng hạn thì sẽ không có hải sản. Hoàn toàn bị bao phủ bởi đất chẳng hạn, không có biển. Thứ nhì là có thể là do tại nông nghiệp của cái đất nước nó kém cỏi, hoặc là nó bị tàn phá, hoặc là bị cái gì đó nó không phát triển nổi chẳng hạn. Thì cái thức ăn nó bắt buộc phải nhập khẩu nhiều hơn. Ví dụ như cái vùng đói kém hơn những cái vùng mà nó, hoặc là có thể là do tại vì đất nước nó không trọng phát triển nông nghiệp mà người ta trọng phát triển công nghiệp nhiều hơn chẳng hạn, thì nó sẽ bỏ bê nông nghiệp, thì là bắt buộc là phải import, phải nhập khẩu nhiều lương thực hơn từ nước ngoài, cho nên mới dẫn đến chuyện này. So for the reasons of why imported food people consume it more than local food in many countries, you can think about this one. Imported food are most of course more expensive than local food because why? Import tax, thuế nhập khẩu, import tax. But people have to consume it. Why? Because maybe their country is landlocked, or they have no oceans surrounding their country, so no seafood, for example, or their agriculture is really bad because of, let's say, of war, or maybe because bad agriculture practice, or maybe natural disasters for a long time. Có thể là do tại vì nông nghiệp kém cỏi, hoặc là thiên tai dịch bệnh liên tục chẳng hạn, một thời gian lâu dài chẳng hạn. I think there are many reasons, but one more reason that I don't think people will think about is basically some country they have they just love imported food more than their local food, because that's how it is. For example, Vietnam, you know, whenever there's something foreign coming in, people would be like, "Oh my God, this is foreign. This must be better than local." You know, có một cái lý do nữa mà mình nghĩ nhiều người không nghĩ ra, đó chính là bệnh sính ngoại. Tại vì ví dụ như người Việt đi, nhìn thấy đồ nước ngoài một cái là ôi trời ơi, đồ nước ngoài này chắc phải tốt hơn đồ Việt Nam nhiều.
cái bệnh xích ngoại chẳng hạn. Nhưng mà mình không nghĩ mình nên đưa vào cái lý do này. I don't think I should include this reason, isn't it? Okay, let's start first. Based on the reason you can think of solution, okay? Dựa vào cái lý do mình nghĩ được cái solution. Nhưng mà lý do đưa ra 1-2 cái thôi nha, để mà cậu phát triển ra được. Chứ viết nhiều quá mà nó loãng không phát triển được á, là cũng phiền nữa, là cũng không điểm tốt đâu nha. Maybe give just 2 reasons and then try to develop it, okay? And then develop solution for it instead of having so many reasons but you do not develop it. That's not so good for your grade, you know. Okay, opening, mở bài nè. Due to several reasons, there is a situation in which many countries import food from others for consumption. Do nhiều lý do có một cái tình huống mà trong đó nhiều đất nước nhập khẩu lương thực từ những nước khác cho chuyện tiêu thụ. Và nhưng mà cái câu này nó lại chưa có bao hàm cái ý là nhiều imported food hơn local food nha. We haven't talked about whether it's more or not. It can reach a point when, nó có thể đạt đến một cái thời điểm nơi mà it can reach a point when local food is not consumed as much as its imported counterpart. Đó, cái chữ counterpart, phần đối trọng nè. Nó có thể đến một cái điểm, đến một cái lúc nơi mà cái local food nó không được tiêu thụ nhiều như là cái phần đối trọng mà được nhập khẩu của nó. Tức là cái imported food đó. Mình không có cần phải nêu ra cái reason với solution ngay lúc mở bài đâu. You do not need to talk about a reason or solution right at the opening, okay? And you can talk about the reason now at the body 1, okay? Tôi đặt theo bài 1 để nói về cái lý do ngay bây giờ. As for the geographical, nó gọi là địa lý. As for the geographic, the geography. As for the geography of many nations. Khi mà nhắc đến cái địa lý của nhiều đất nước đi. As for the geography of many nations. certain as for the geography of many nations, not many are blessed with the coastline, with the coastline, or have a developed agriculture. Khi mà with coastline or have developed agriculture, đúng rồi, agriculture không đếm được, uncountable, or have developed agriculture. Khi mà nói về cái địa lý của nhiều đất nước đi, không có nhiều nước được ban phước, được ông trời ban cho với cái đường bờ biển, hoặc là có cái nông nghiệp mà phát triển. Xong mình
có thể diễn giải câu đó ra mà một cách dễ hiểu hơn. You can, the next sentence, I will try to explain this one in more details. In particular, countries surrounded by sea, những đất nước được bao phủ bởi biển đi. Countries surrounded by sea are often quite abundant in seafood. Những đất nước bị bao phủ bởi biển thì thường là khá trù phú, giàu có về hải sản. Are often quite abundant in seafood. Mình có thể nói về một cái là đường bờ biển trước đã. We can talk about coastline first, and then we can talk about agriculture later, okay? 2 ý thôi. Mình nói về cái coastline trước đi, cái đường bờ biển trước đi. Often quite abundant in seafood. And vì lý do đó, and therefore are the exporters of said goods. Những đất nước được bao phủ bởi biển thì thường là rất là trù phú về hải sản, và vì lý do đó là những cái người xuất khẩu của những cái hàng hóa như thế được nói tới. Are the exporters of said goods. Tuy nhiên sao? Many countries, however, many regions are landlocked. Tuy nhiên nhiều vùng thì nó bị landlocked, bị bao phủ bởi đất không à. Mình có thể nêu lên một cái có, cái không, đất nước có, đất nước không, để mà so sánh tương phản hai bên á. You can mention the two, like country that has a lot of things and country that doesn't have much, in order to show contrast, you know. And hence, it is impossible to get to have access to seafood on its own, on their own, tại vì số nhiều. Tuy nhiên nhiều vùng nó bị khóa bởi đất, nó bị bao phủ bởi đất, và vì thế nó không thể luôn có tiếp cận với lại hải sản tự thân nó. It is almost impossible. Và vì lý do này mới dẫn đến chuyện là nó cứ phải nhập khẩu và nhưng mà nếu mà mình nêu lý do như vậy thì nó không giải thích được tại sao lại ăn nhiều cái thực phẩm mà imported hơn so với local food. Mình phải biết làm sao để mà chứng minh được là người ta ăn nhiều cái thức ăn mà imported, nhập khẩu hơn. But if you write like this, it's like we haven't been able to prove more why they consume more imported food, you know. To seafood on their own. The situation can be made worse. Cái tình huống có thể bị làm cho tệ hơn nữa. Mình có thể lái qua cái chuyện mà nông nghiệp của nó không tốt chẳng hạn. We can switch to the part when they don't have developed agriculture, you know. Can be made worse when there are agriculture. When the agriculture is not developed. When the agriculture is not developed and there is a clear dependence on import for food.
cái tình huống có thể bị làm cho tệ hơn khi mà cái nông nghiệp của họ nó không phát triển và có một cái sự phụ thuộc rõ ràng luôn về nhập khẩu lương thực. There's a clear dependence on import for food. Xong mà điều này dẫn đến điều gì? What does this one leads to? Mình nên viết theo cái kiểu mà giống như là điều A dẫn điều B dẫn điều C. You know, theo quan hệ nhân quả như vậy nó sẽ tốt hơn. Try to write in a cause and effects kind of way. So A leads to B, B leads to C, C leads to D, something like that. Can be made worse. We can change this one to can be aggravated. Bị làm cho tệ hơn. Can be aggravated when the agriculture is not developed and there's a clear dependence on import for food. As a result, như một hệ quả thì sao? As a result, in order to feed their whole country, để mà có thể nuôi sống nguyên cả một đất nước của họ, in order to feed their whole country. Country nói chung thôi nha. Để mà it's a country in general, okay? Để mà nuôi sống cả đất nước đi. In order to feed the whole country. In order to feed the whole country. They, cái chữ they này là nhắc tới những cái đất nước đó nè. They here refers to these imported nations, you know, to feed the whole country. They must depend on and consume more imported food rather than local one. In order to feed the whole country, they must depend on and consume more imported food rather than local ones. Như một hệ quả để mà nuôi cả đất nước đi, họ bắt buộc phải phụ thuộc vào và tiêu thụ nhiều cái imported food, nhiều cái đồ ăn mà nhập khẩu hơn so với những cái đồ ăn locals. Ok, đó là cái lý do mình phải làm sao cho nó thuyết phục. Ok, the reasons must sound convincing, okay? Otherwise it wouldn't work. Ok, cái lý do phải làm sao cho thuyết phục nha mọi người. Chứ nếu mà đưa ra lý do mà nó không có thuyết phục tại sao người ta phải consume nhiều hơn, cái chữ nhiều hơn này quan trọng nè. This one is important. A lot of people fail to convince people why they consume more imported food rather than local food. Ok, rất nhiều người họ fail trong cái chuyện mà chứng minh được tại sao lại tiêu thụ nhiều hơn nha. Cẩn thận các bạn. Mình có thể nêu rõ ra là cái agriculture tại sao nó không phát triển tốt. We can even made it more convincing by saying why the agriculture is not developed. Mình có thể thêm cái sự thuyết phục ở đây, chỗ này. It's not developed due to famine, do cái famine, nạn đói kéo dài, due to natural disasters, do những cái thảm họa thiên nhiên chẳng hạn. Due to natural disasters or bad agricultural practice, hoặc là do những cái phương cách thực hành nông nghiệp rất tệ chẳng hạn, thì nó gây ra cái chuyện nông nghiệp kém, đúng không? Due to natural disasters or bad agricultural practice. Đó, đây là những cái lý do mà bắt buộc mình nên nêu ra để cho nó thuyết phục hơn. These are the reasons why you need to write in order to convince people more, you know. And based on this one, you can write a solution for that. Dựa vào những cái điều này mình có thể viết được cái solution nha. Ok, then
That one is already how many? 143, 143 nè. Okay, now for the solution. Bây giờ mình viết cái giải pháp nè. To solve these problems. Để giải quyết những vấn đề đó. To solve this problem thì phải làm sao? To solve this problem, we look at the part about mình phải nhìn vào những cái vấn đề nào giải quyết được nha. Need to look at the problem that can be solved. For example, you cannot solve the problem that your country is not in contact with the sea, okay? Cái chuyện đất nước mình không có được kết dính với đường bờ biển là cái chuyện không thể giải quyết được nha. So maybe it's actually you can be able to solve the problems such as natural disasters or bad agricultural practices. Okay. Mình có thể là solve những cái vấn đề nào thì mình đưa ra giải quyết thôi. To solve these problems, mình có thể ghi là while geographical location cannot be improved, trong khi cái vị trí địa lý thì không thể nào mà cải thiện được nó rồi đó. While geographical location cannot be improved, those countries can attempt, có thể thử, can attempt to tackle the issues. Nhớ là tackle thường đi với issues hơn cái chữ problem nha các bạn. Tackle often go with issues, okay? More than the word problem. Can attempt to tackle the issues of natural disasters and cái ngoài ra còn lại thì có thể là cải thiện nông nghiệp nè. Tackle the issues of natural disasters and làm cho tốt hơn and improve their agriculture, và cải thiện cái nông nghiệp của họ. Đó là hai cái vấn đề mình nêu lên trên đây có thể giải quyết được nè. These are the things that can be solved, can be improved, but this one cannot, okay? How can you solve natural disasters? Mấy cái thảm họa thiên nhiên này thì làm sao? Nhưng mà các bạn để ý kỹ nè, cái này nó nêu ra giải pháp để khuyến khích con người ta tiêu thụ nhiều thức ăn địa phương hơn nha, chứ không phải là giải pháp để mà giải quyết những cái vấn đề trên đây mình nêu ra nha. These are the solutions that help you. They ask for the solution to encourage people to consume more local food. Not the solution for these reasons you mentioned. Okay, so be careful. Giờ làm sao để giải quyết vấn đề mà làm cho con người ta tiêu thụ nhiều cái thức ăn địa phương hơn nè. So maybe I can change this one to encourage the consumption of local food, để khuyến khích cái sự tiêu thụ thức ăn địa phương nói chung thôi nha, local food in general. Mình có thể là đưa ra những cái ví dụ như là tìm cách cải thiện cái chất lượng của những cái nông sản địa phương chẳng hạn. We can try to improve the quality of local food. Nếu mà mình nêu cái tackle issue natural disaster thì nó không hoàn toàn liên quan gì lắm đến cái chuyện mà giúp cái con người ta tiêu thụ nhiều thức ăn địa phương hơn. Cho nên là mình nghĩ là bây giờ cải thiện nông nghiệp, cải thiện thức ăn, chất lượng thức ăn đi, hoặc là tăng thuế cho mấy cái hàng nhập khẩu nữa. I think there are two ways we can do this.
To encourage the consumption of local food, more tax could be imposed. Nhiều thuế hơn có thể bị áp lên, áp thuế lên. More taxes could be imposed on imported food. Trong khi làm sao? While an emphasis, trong khi một cái sự mà nhấn mạnh, while an emphasis on improving local food quality, trong khi một cái sự nhấn mạnh về chuyện cải thiện cái chất lượng đồ ăn. An emphasis on improving food quality must be carried out, it must be done. Local food quality, sorry. Để cho nó rõ ràng, it needs to be clear, you know. Mình có thể ghi về vụ tăng thuế đi. Now about more taxes. By doing so, by these moves, bằng những động thái đó, by these moves, imported food can reach a price point that is unaffordable to the general public. Bằng những động thái đó, những cái thức ăn mà nhập khẩu có thể nó có thể đạt được một cái điểm về giá thành mà nó không thể chi trả được bởi đại bộ phận dân chúng nữa rồi. Mắc quá rồi. Can reach a price point that is unaffordable to the general public. Và điều đó dẫn đến điều gì? Dẫn đến họ là phải quay về với lại chuyện ăn nhiều sản vật địa phương hơn. And that leads to what? Điều này dẫn điều kia. Leading to an increase in leading to an increase in the consumption of its local counterpart. Đó, mình lại dùng chữ counterpart một lần nữa, dẫn đến một sự gia tăng về sự tiêu thụ của cái phần đối trọng mà thuộc về địa phương, tức là cái thức ăn địa phương á. In the consumption of its local counterparts. Về bây giờ nói một cái câu nói về cải thiện chất lượng của đồ ăn địa phương nè. Furthermore, mình có thể thêm là du nhập những cái phương pháp thực hành nông nghiệp mới và giáo dục nông dân để mà sản xuất ra cái lượng thức ăn vừa rẻ hơn mà lại vừa chất lượng hơn. We can talk about like governments can đưa vào thực hiện, can Theo mà đó, chính quyền có thể đưa vào những cái công nghệ mới và giáo dục những người nông dân để sản sinh ra những vụ mùa chất lượng cao hơn. To produce higher quality crops. To produce high quality crops with more affordable price. Với cái giá thành phải chăng hơn, giá thành nói chung thôi nha, prices in general. Higher quality crops with more affordable price. Bây giờ nếu mà hai cái điều này đưa ra, mình phải làm sao mà nó thuyết phục để mà đưa ra cái chuyện là người dân sẽ tiêu thụ nhiều cái sản vật địa phương hơn nha. Bây giờ một mặt mà mình áp thuế vào hàng
nhập khẩu, nhưng mà mặt khác mình cũng phải làm sao cho cái giá thành cái đồ ăn địa phương và cái chất lượng đồ ăn địa phương nó tăng lên, thì cả hai đầu này nó mới giúp cho tăng cái sự tiêu thụ về local food được nha, nó mới nghe hợp lý nha mọi người. So basically, when you give solutions, these solutions must make sense, okay, and they must kind of help each other in order to, achieve a better result. Like for example, if you say that more tax should be imposed on imported food, but you should also say that you should try to improve the quality and decrease the price of local food. Those two goes together. Those two go together in order to help the local to increase their local food consumption. I think also is a better word here. Cái chỗ này nó also nó hợp lý hơn. With more affordable prices. When these approaches, khi những cái cách tiếp cận này, when these approaches are done right, được thực hiện đúng cách, when these approaches are carry out. I don't want to use the word carry out because that's a phrasal verb. It can make your writing a bit less formal. Nếu mà dùng phrasal verb carry out thì nó sẽ làm cái bài writing nó kém trịnh trọng hơn nha các bạn. When these approaches are được thực hiện. When these approaches are enforced. When these approaches are enforced. Simultaneously, cùng nhau nha. Enforced simultaneously, cùng lúc với nhau. It can improve the situation with relative ease. Đó, danh từ của chữ easy á. Khi những cái cách tiếp cận này được thực hiện một cách cùng nhau đi, đồng thời đi, nó có thể cải thiện tình hình với một cái sự dễ dàng tương đối. Okay, there you go. Okay, let's see how many words this one is. Okay, 229 rồi, chỉ cần thêm cái kết bài nữa thôi là đủ. Là mình đủ cái limit. Just adding the conclusion and you have the whole essay, like the whole essay is a good one. Okay, and then in conclusion, cứ kết luận cái in conclusion đi. In conclusion, what can you say in the conclusion? Cái kết luận nó có thể thảo mai chút xíu. You can say in conclusion, there are some reasons. There are some reasons for the in this for the disproportionate use of imported food compared to the local one. Kết luận lại có một số lý do cho cái sự mà sử dụng mà rất bất cân xứng của cái thức ăn mà nhập khẩu so với những thức ăn địa phương. Sự sử dụng bất cân xứng này tức là sao? Tức là người ta tiêu thụ nhiều cái imported food hơn. It means they consume more imported food, disproportionate use. These reasons. Cái tình huống này, cái chuyện này có thể được cải thiện compared to the local one. However, the situation can be improved. Hoặc là mình có thể ghi là đảo chiều nó lại để mà
để mà khuyến khích con người ta tiêu thụ nhiều thức ăn địa phương hơn, we can just say turn it the other way around, you know. Can be improved by you can say again like here, improving local food quality. And raising tax, những cái khoản thuế, raising taxes for imported food. Tình huống có thể được cải thiện bởi việc cải thiện chất lượng thức ăn địa phương và gia tăng thuế cho thức ăn mà nhập khẩu. I think thuế nói chung, đúng không? Like tax in general. Okay, that's good enough. We shouldn't spend too much time. This one is already 264. See? 264 nè các bạn. Miễn làm sao mà các bạn viết đúng cái yêu cầu đề và chứng minh được đúng. Không có bị lừa, không có bị lạc đề nhẹ hay là lạc đề, là các bạn cũng điểm ít nhất là 6.6.5 rồi. Và cái còn lại nó phụ thuộc vào cái kết nối giữa các câu, cái mục đích của các câu như thế nào với nhau. As long as you answer the question like clearly and you do not go off topic, that will result in at least band 6 or 6.5 in writing already. The other one lies on the connection, the logic, the flow of your essay, okay? Between the sentences, the logic. That is coherence and cohesion and task response, which is 70% of your score already. Cái phần mà trả lời đúng yêu cầu đề là 40% số điểm rồi đó. Cái phần CC, coherent, cohesion, sự kết dính, sự mạch lạc, sự logic giữa các câu ý, nó là 30% nữa, tức là 70% rồi. Chỉ cần như vậy thôi là các bạn điểm cũng điểm tốt lắm rồi đó. And then the other one is for grammar and vocabulary. 30% còn lại cho cái grammar vocab thôi. Alright, I think this essay can be at least, I think, band 7 or 7.5 if I have to be a bit more generous. Nếu mà viết như vậy có thể lên được cỡ 7 hoặc 7.5 nha các bạn. Nếu muốn cải thiện hơn thì mình có thể là tìm cách thuyết phục hơn nữa. If you want to improve the grade, the score more, maybe try to write in a more convincing manner, you know, viết một cách thuyết phục hơn. Because I don't want to advise people to use like, you know, more fancy vocabulary, because that sucks, that's really bad, you know. That's not a good approach. Mình không muốn khuyên mọi người là phải dùng những từ đao to búa lớn hơn, tại vì cái cách tiếp cận không có tốt. Chỉ có những trung tâm mà muốn mời chào, muốn lùa gà mới làm như vậy thôi, mới viết những cái bài mà dùng từ vựng khủng quá mà thôi. I don't want to do that, okay? Alright, if there's, I will just end the video here, I guess. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.